not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, we'll have it. So beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, oh. You look so beautiful in white. Daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful. Chọn
đời anh xin tặng em. Khát khao có em về bên anh, nhé em, khơi em về bên anh. Tình yêu sẽ sáng mãi như ngọn lửa. Say sưa trên đồi cao, trao cho nhau chiếc vòng. Này là tình yêu đầu tiên. Xuân ta gần nhau, chiều thương chiều anh gần em, anh thương em nhiều lắm. Bao yêu thương ôm ấp này, trọn đời anh xin tặng em. Trời say mê gọi núi anh
muốn sống bên em trọn đời. Như áng mây khá cao bầu trời của em, tình yêu của em. Mùa xuân ơi, tình yêu tôi như màu xanh ngàn lá rừng gió sương ơi. Tình yêu tôi như dòng Krông Na tuôn trào, không bao giờ khô cằn, không khi nào tan phai. Xin mãi mãi như con sông dài, dương sông theo em tới nơi chân trời. Khi có nhau ta sống trong tình yêu mãi mãi, dù mùa xuân có tan phai. Prong đứng bên mặt trời, để ngày ngày mặt trời say mê gọi núi. Anh muốn sống bên em trọn đời, như áng mây khát cao bầu trời của anh, tình yêu của em. Mùa xuân ơi, tình yêu tôi như màu xanh ngàn lá rừng giọt sương ơi. Tình yêu tôi như dòng Krông Na tuôn trào, không bao giờ khô cằn, không khi nào tan phai. Xin mãi mãi như con sông dài, dâng sông theo em đến nơi chân trời. Khi có nhau ta sống trong tình yêu mãi mãi, dù mùa xuân có tan phai. Thank you.
giấc mơ đẹp nhất tôi đi tìm. Mơ đắm chìm vào đôi mắt ấy, đôi mắt lấy cu biệt hồ đây. Những gì mẹ dạy đưa tôi tới đây, gió ngàn cao ngựa xuyên vùng tóc mây. Mắt em một chiều lấy cu xa xôi, vẫy khoai mặt trời cao nguyên lên. Pleiku ơi, trái tim tôi muốn vỡ tan rồi, không dám nhìn vào đôi mắt ấy, đôi mắt Pleiku biển hồ đây. Có hàng thơm xanh trong đôi mắt em, có dòng xê xa trong đôi mắt em, có hương rượu cần say men say men, có ngọn lửa nào đang nhen cháy vơi. Em đang thế lấy cu ơi, trái tim tôi muốn vỡ tan rồi, không dám nhìn vào đôi mắt ấy, đôi mắt lấy cu biển hồ đây. Không dám nhìn vào đôi mắt ấy, đôi mắt lấy cu biển hồ đây. Của chúng ta trong buổi tiệc lễ vui quy ngày hôm nay sẽ được diễn ra và sẽ chính thức được bắt đầu. Lúc cuối cùng đang gặp vui, lúc cuối cùng đang gặp vui đại học lại hợp mắt rồi đây. Lúc cuối gặp vui tiếng sáng đi, lên đang gặp vui tiếng sài cây, trong bầu lại hợp mắt của ung bắp đầu. Cái giọng ít đi, hôm mai hợp trình ở bàn rồi này. Đi lên chắc biết, lên chắc các ba, lên chắc các phòng đuôn. Lên chắc các môn ngay, đã bị đại kèm tiền đầy từ phía trước. Học lại hợp mắt của ung bộ rồi này. Nên đi thông đi lập rộng xây, ý cây lên bòi mong bóng ý đam, nì ạ thật chàng cả ung. Ý cây, ạch thao chàng cả mô, chàng không đưa cái nại xây, bây giờ bầu thông nhằm cầm bì nào. Nì ạ thật chàng cả ung, chàng không đưa chỗ bọa, nì nó ngạo ma, ba phê phình xù. Nát này ta là gặp vui, rộng nặng đi lập bòi mong bóng ý xây. Rộng nặng cây lên bòi mong bóng ý đam, quát làm rời ung đờ bộ.
mộng đợt thay ôm sạc lại chăng lên đặt mộ sạc lại ư nắng cung trồ cái gì chẳng gặp dưới đây học lại hợp ác cơ ôm mộng bảo vệ này nắng đợt thay gặp dưới này nắng đi là bọn mộng bảo vệ nắng kê là bọn mộng bảo vệ tham nắng đợt thay học lại hợp ác là cung trồ cái gì chẳng gặp dưới đây tục làm tạch ngào cung trồ cái gì chẳng gặp dưới đây học lại hợp ác rồi đây chẳng mong lại hợp ác cơ ôm mộng bảo vệ dòng ít ra đi học mang hợp trình ở bàn rồi này xin được đồng nghiệp cho đón toàn thể quý ông và toàn thể quý bà cùng toàn thể quý vị khách quý gần xa đến với hôn lễ chúc mừng trăm năm hạnh phúc, đó là chủ đề Ichadia xây dựng cùng với cô dâu Hờ Trinh Eban của chúng ta trong buổi lễ phu quý ngày hôm nay. Bằng các sự hân hoan và niềm vinh hạnh, người làm chương trình rất là vinh dự khi được thay mặt cho ban tổ chức xin được thay lời hai bên gia đình cô dâu và chủ đề xin được gửi đến toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe và lời chào thân thương và trân trọng nhất. Vâng, kính thưa quý vị, nếu mà trên thế gian này không có tình yêu thì chắc hẳn cuộc sống này chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Bởi vì tình yêu là mất ngọt đi thi vị hóa cuộc đời, và tình yêu thì cũng là làn xoa mát vút về cuộc sống của chúng ta. Yêu và được yêu là một niềm hạnh phúc lớn lao nhất trong cuộc sống của mỗi con người của chúng ta. Đó là một món quà quý giá mà Thượng Đế đã ban tặng cho mỗi con người của chúng ta. Cũng chính vì tình yêu mà chủ đề Ichadia của chúng ta đến từ mảnh đất Buôn Rinh, xã Chư Đăng, huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk, đã tìm được và gặp được ánh mắt của cô nàng Hờ Trinh Eban đến từ mảnh đất Buôn Rinh, xã Chư Đăng, huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk. Và tình yêu đời bạn trẻ ngày hôm nay đã đơm hoa và kết trái. Vâng, kính thưa quý vị, cây ra hoa thì cũng có ngày đỗ quả, trái trên cành thì cũng có ngày sẽ chín. Tình yêu thì cũng thế, khi tình duyên đã đến, hai con tim yêu thương tự động tìm về với nhau, kết hợp lại thành một. Sau những lần gặp gỡ hẹn hò yêu thương, chủ đề đã xác định cô dâu là một nữ yêu thương mình tìm kiếm và chờ đợi bấy lâu, thế mới quyết định bày tỏ tình cảm của mình. Vì chàng trai y trai của chúng ta đã từng nói với cô dâu Hờ Trinh rằng nếu như em là cột thì anh đây cũng sẽ là ngôi nhà, cho dù bão tố phong ba vẫn bên nhau trọn đời. Còn nếu như em là gái thì anh đây cũng sẽ là trai tơ, hai đứa mình sẽ không mặc mơ cho đến ngày hạnh phúc. Mà hạnh phúc thì luôn luôn tìm trong gai, còn tương lai thì hay tìm trong quá khứ. Vậy tình yêu hãy tìm trong ba chữ, hai chữ yêu thương và một chữ chờ. Xin được chân thành cảm ơn sự có mặt của tất cả quý vị cũng chính là niềm vui và hạnh phúc cho hai bên gia đình. Và xin được chân thành cảm ơn sự cho phép của chính quyền địa phương, sở tài luôn tạo mọi điều kiện cho gia đình của chúng tôi lựa chọn ngày hôm nay là một ngày đẹp nhất trong tháng, là một tháng đẹp nhất trong năm, để cùng có lịch thật soạn sắc và thật là tuyệt vời cho đôi bạn trẻ của chúng ta ngày hôm nay. Giờ đây chúng ta sẽ càng trân trọng và sẽ càng hạnh phúc hơn. Chúng ta xin được chào đón đôi tân lang và tân gia nhân của chúng ta lên sân khấu ngày hôm nay. Và tiếp theo đây xin được trân trọng kính mời chủ đề Ichadia xanh duyên cùng với cô dâu Hờ Trinh Eban của chúng ta xin được trân trọng kính mời. Xin mời tất cả quý vị hãy dành cho một tràng vỗ tay lên nào. Và theo những quy luật của dòng đời, trai lớn lên thì phải dựng vợ và gái lớn lên thì phải đi lấy chồng. Bởi vì đó là một truyền thống trang trọng nhất mà ông cha ta đã để lại từ hàng ngàn năm trước, còn tồn tại cho đến mãi đến ngày và sẽ càng hạnh phúc hơn. Chúng ta xin được chào đón đôi tân lang và tân gia nhân của chúng ta lên sân khấu ngày hôm nay. Cô dâu và chú rể của chúng ta họ đang xây bước bên nhau với nụ cười rạng người ngập tràn hạnh phúc. Giữa đất trời bao la ngàn quân sắc thầm thì tình yêu con người càng trở nên nồng ấm và thiên tha. Hoa thì cũng chỉ đến trong một mùa xuân, và hoa thì luôn luôn đến cả một mùa xuân hạ thu đông. Đến những ngày nào em còn nào gửi mã hồng, thì bây giờ em là vợ, còn anh là chồng. Xin kính mời quý vị quan khách của chúng ta hãy hướng về sân khấu thì ai cũng biết ngay. Cô dâu thì có son đôi mã hồng, với người chồng trẻ mặt cười thật là tươi. Còn chú đệ thì cũng chính là đây, mà công le cả vạt thì mặt cười cười như hoa. Xin được kính chào quý khách gần xa, hãy cùng về đây và mặn mà trong mỗi tình nhân duyên. Lúc cũng chỉ chạm biết hoa hoặc luôn một ngày ta mới đại kèm điện đây. Thì bước bóng thì bóng bóng lê bạc kê bóng bóng yêu. Tôi gâu nặng ai tàm nặng ra ạc mò mỹ hồng ma. Mỹ ma xoay bụi bụi bạc ôm lạng chim nặng lại tàm đồng ma. Nặng lại bội bóng bóng ai tàm đồng mỹ. Đi khắp thế gian thì không ai tốt bằng mẹ. Cách nặng cuộc đời thì chẳng ai khổ bằng cha. Nước biển mênh mông khắp đông đầy những tình bạn. Mất rời lòng lòng thì chẳng bao giờ phụ kín công cha. Và tiếp theo đây người làm chương trình xin được trân trọng kính mời thân sinh phụ mẫu của cô dâu. Xin được trân trọng kính mời Mạc Lôn đến từ Buôn Rinh, xã Chư Đăng, huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk. Xin được trân trọng kính mời thân sinh phụ mẫu của cô dâu. Xin được trân trọng kính mời cha, mỹ cha.
đến từ Bô Na Rinh, xã Chư Đăng, huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk. Xin được trân trọng kính mời thân sĩ phụ mẫu của chú rể. Xin trân trọng kính mời. Cùng với vị đại diện bên họ nhà trai ngày hôm nay, xin được trân trọng kính mời anh Đức ạ. Xin được trân trọng kính mời. Và kính thưa quý vị, đầu tiên thì thầy đại diện cho đại sư hôm nay vắng mặt thì thầy làm phép của anh ha. Trước khi làm phép của anh thì thầy chúc mừng gia đình đôi bạn ha, Trinh và Y Tra. Trinh là giáo lý viên ha, hy vọng là Trinh và Tra sẽ luôn hạnh phúc và luôn tràn đầy ơn Chúa trong gia đình, và nguyện xin Chúa luôn đồng hành với hai bạn trong hành trình đời sống hôn nhân. Rồi sau đây xin thầy xin làm phép của anh. Nhân đi Cha và Con và Thánh Thần, Amen. Hồng ân Thiên Chúa bao la, muôn đời con sẽ ngợi ca danh Người. Lạy Chúa, con cảm tạ Chúa đã thương ban cho con những của ăn do lòng rộng rãi Chúa ban cho con hưởng dụng nhờ Đức Kitô Chúa chúng con, Amen. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần, Amen. Chúc mọi người ngon miệng ạ. Đầu tiên xin mời quý vị chúng ta hãy cùng lắng nghe. Vị đại diện bên họ nhà gái đầu tiên sẽ được trân trọng kính mời anh Vĩ ạ. Hello, không biết là có bình lý lạc chứ. Bình lý có to giang. Giang ma giang na giả bông tài về. Để đưa cho xâm này, để thầy chuyên tao. Hồng tì sang mà mặt lôn, ít lôn. Nhiều yêu ông nạc nên vậy. Lên thân có là chăm lý và chi giang của những cái tên mi. Mi ma này bông yong thế. Rì chuyên tao thế này. Ít lúc tì sang mì lôn nè, rì chuyên hồn tì mì lôn. Lên có chăm tươn ta đoà nạ gặp dùi. Yêu tình cờ mì lôn, yêu tình cờ mì tra. Mẹ miết khó oàm đuôn. Hồng tì sẽ xâm lại. Thế anh có chẳng lùm cơ lại có răng bò, lo răng yoan, răng hiên cất lăng ăn rước lợi cất tạc buôn yu ngọ. Phùng mạ bọc cơ khoa và buôn sang rè. Đừng mừng này trúc cơ xa dì dàng. Phùng mạ bọc cơ ốc cố lùm lì chắc cơ tình yêu đi kì. Sân ăn, hồi nay tì mì glôn, mạc lôn, mò hợt rã. Có một gì, còn tèm ác, đoà. Do nạc gặp vui, để ông mò nạc nhờ bị khắp. Mạc hồng hôm nay thì nhờ mọc lèm bụ. Nạc lèm ác đoà ông mốc, mrao. Cho nên, dì dàng ra yêu dì dàng là rì chuyên tao. Vì mình đã cái dì dàng, vì thao ra hôm nay ông nhu. Có một dì ông mốc mrao, yêu trúc hoa ta bức, trúc hoa ta sang. Rông ba thì nhùm đồn khóa. Bìm áp nhai cho bọc ngạc mạ. Bìm tra ủng hộ mở rõ sân ăn. Mạ bọc chẳng bê mò. Cho bọc ngạc mạ chẳng bê mò. Ngân rập chẳng bê mò bạc mạ. Sân ăn thì nhùm đồn khóa đây. Thì nhùm chẳng ủng nạc. Rằng lại mò. Mò làm to dò bức. Mò làm to dò sang. Đô kê nàng ấy đắp. Dạ đà giá gỡ sân ăn. Căn mò là mơ tài phiền rằng đuôi. Sẵn dì dàng buồn rè, dì dàng là rè lùi hệ bọc bức, lùi hệ bọc mà, đùi hệ tăng dài xuân, át ẩm bè bè hôm mông, hàng rời đăng nè, rè rì chuyên tàu nà riêng đi nhu. Sịt mà, bọc kinh nghiệp, hà rà nè hình, ta trì phê tập su, ta đi quê rè, bè ta hà nè, át đùi bè hôm mông đi nhu, át lái chắc cái đi, dù át ẩm mạc hông đi nhu. Sẵn ăn quay chuyên tàu nè lè, Ất mô hợp ra, có chẳng hướng đó. Rồi nè thì mì lòn mạc lòn nhờ. Nhờ yêu hiếu nạc đi nhùm đó. Ôm tàng rè, sẵn nè là dinh nạc như nê mà uống lè. Nạc như cái mà lèm đó, cái gì dàng rồi thao. Rồi nè là dinh ấy ra dinh tàu mạc lòn lè. Để anh hợp trinh là dinh tàu mì ra lè. Sẵn nè thì nhờ đùa bị khắp lè, mà mò bồn gỗ. Cái hoa ta nhiều bậc khắp, bù bên này cái này bậc khắp. Mày và mẹ mà người trôn. Hắn ta nhiều hợp này nhiều đó. Thì nhiều hề đúc sang mẹ mà sang cầm hà thì nhiều lấy á. Dì dàng sân rè ở đây lo cả rè. Rè bằng hoa rè chuyên tao nà rì bìm ác nhai hắn ta nhiều. Lại thọ cứt, tiểu cứt, lại thọ môn, rì môn bị tăng kí.
lên mũi tại vì ác đoa đã ung mộng rào xe nên hà nên lo cầm chứa cầm lý chắc cái gì chăng thế chuyến tao học lên ác nhai thay thọc ức ức mũi mình để xem đào vì làm ác tình yêu ta sẽ năng có do cầm chứa là có ếch mũi cái gì chăng bre lê chứ ta nè trời vít đêm đê trù hoa ta bức ác sạch xâm lai sẽ năng đưa mạc nhai hông mộ nạc tùm năng thì lo cầm chứa lại bụi lá chắc cái gì chăng Rai merom ding bước lên lưu ram biệt hoa gặp dưới tiếng sáng đi. A tí tuần đã làm trước lên lưu ram gặp dưới tiếng sáng cây A sân đất cao của ai đứt Một lên lưu ram biệt đi lên chắc anh bùi tiên chẳng gặp dưới Lâu hết có hương thao có gặp dưới đây lê Là cái đoạn cái hình chứ Là tí sáng mà luôn như lê có lúc được công chỉ đang gặp vui nuôi tôi con yếu lụ gõ quân thương quân đơn ta đồng tay bạc vui đi lui thọ phước đi lui thọ ma đang ở nhà xuân dễ chúng ta em kiếm thêm kiếp cuồng mồm là cây gồm gục có bốc là phong là sẽ lăn cỏ cao chỉ đang đây là có ở câu mẹ bác đó là câu sức khỏe dù mà chắc tay ô nô này anh có blu là có blu cả chân má ờ tôi đang tục tập rồi là cho ra là lù mông xui mông rồi đấy rồi xem làm chắc có sang bị đơn mà đơn màu xa cây cộng chi bằng hoa là cây dân quê bằng hoa cây đê bằng hoa nhiều yêu ủng nạc lũ sao nhớ chúng tôi có lát cái để lùi vọa bước vọa sang vọa đàm mà về vọa nhà chủ về thế ta thì có sang thì như lệ là mong là vui cả nấu ai tê về là gung gup trong rồi này là sẵn từ gục này là có bị la cơ gọi sang biết qua tình cây cây cô ní lên chắc cô ách với gì đang gặp chùi về là màu xoát ra là sàn này là nào đây là quay tôi bằng hoa màu quay tí cái giang lên màu quay bình nít nào đó lên có trăm tạ tăng tọa ủng màu nhu là tục màu nạc hạt tiếp hồng màu hạt tiếp hồng tàu của mà là hạt tiếp bích hạt tiếp ác ngay hạt tiếp lạ la nó không bạc cái gì đuôi nhậu là tiếp mà beo điều mà bại áo sẵn có trăm tạm tàn là cái tọa ủng mộ nhuộm rầu lê tình cụ này là mình có đầy chọc tọa mình ngã mà làm gì quê lộ mau cười mình sẽ tục đà đô là có trăm tạ ta sẽ tốt chứ đấy là độc bì mân tâm bì mai đại tùng lo độc nhuộm ạc là thao loạ vũ thao đục gứt thòm tụ còn bao cả cụm ma hòa miên lê cơ là vất tâm tài lâu còn trước về lũ còn đi là chắc được gặp vui thế đi thì cùng cùng lùm lạp là có ách nuôi cái chi trang đây bọc này xoài pha xài này ngã nào Just a smile and the rain is gone Hardly believe it, yeah. There's an angel standing next to me, reaching for my heart. Just a smile and there's no way back. Can hardly believe it, yeah. But there's an angel calling me, reaching for my heart. My love on you, it's all I wanted.
like a once in a lifetime. You changed my world. Của anh và của em.
trong lên bầu trời. Hôm nay tâm hồn tôi bình yên đến thế, có cô em dạng người đôi mắt xinh cùng bao ước mơ về một gia đình. Nhân duyên đã đưa ta đến bên nhau, mãi sau tình yêu chẳng hề phai màu. Cầm tay nhau nơi lời thề ước trước mặt Thiên Chúa, ta nhận nhau làm vợ chồng, kể từ đây sẽ luôn đồng lòng. Dù khi gian nan khó khăn hay lúc cô đau hoạn nạn, điều thương và tôn trọng anh, điều thương và tôn trọng em suốt cuộc đời anh. Tình yêu gia đình không sao sẽ không bao giờ chia lìa, sự gì Thiên Chúa liên kết loài người không được phân ly. Tình yêu gia đình không sao quá có sâu ta nhiệm hầu, vì từ nay hai sẽ trở đến một. Đời nhà qua buồn vui cuộc đời dường thế, ước mơ về một gia đình nơi đôi con cùng nhau thắp lên ngọn lửa đức tin. Nhân duyên đã đưa ta đến bên nhau, mãi sau tình yêu chẳng hề phai màu. Cầm tay nhau nói lời thề hứa trước mặt Thiên Chúa, ta nhận nhau làm vợ chồng, kể từ đây sẽ luôn đồng lòng. Dù khi gian nan khó khăn hay lúc cô đau hoạn nạn, điều thương và tôn trọng anh, điều thương và tôn trọng em suốt cuộc đời anh. Tình yêu gia đình không sao sẽ không bao giờ chia lìa, sự gì Thiên Chúa liên kết loài người không được phân ly. Tình yêu gia đình không sao quá có sâu và nhiệm hầu, vì từ nay hai sẽ trở đến một. Ta nhận nhau làm vợ chồng, kể từ đây sẽ luôn đồng lòng. Dù khi gian nan khó khăn hay lúc cô đau hoạn nạn, điều thương và tôn trọng anh, điều thương và tôn trọng em suốt cuộc đời anh. Tình yêu gia đình không sao sẽ không bao giờ chia lìa, sự gì Thiên Chúa liên kết loài người không được phân ly. Tình yêu gia đình không sao quá có sâu và nhiệm hầu, vì từ nay hai sẽ trở đến một. Yeah.
Đôi đường đi, lệ em cứ nước mỹ
gặp vợ kia đời đầu tiên là em cứ nức nghĩ mơ rằng nói anh về trái đất như ngừng quật khởi dạo vừa rơi vô tình anh tôi đợi lạnh thôi gặp đi bước thầm có không biết tình vui ở nơi phương trời xa có bao giờ em nhớ anh đang mong được chờ bất mong anh về lại đây dù với anh lên đêm ngày tình yêu kia mãi luôn mang theo Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Thank you.
Khi ai ta về một nhà, khép đôi mi chung một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Vẫn ánh mắt nay sáng long lanh, như trời cao mây trắng trong lành. Đến hôm nay anh vẫn chưa thể tin em đã về đây với anh. Nhớ những lúc đứng dưới mái trường xưa, cùng dừng xe dưới gốc cây trú mưa. Đến hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa đón đưa. Ta giờ đây chung trời mây, ta cùng đón tương lai. Tay cầm tay ta cùng vui sẽ chân bước đường dài. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dẫu gian khó dẫu mưa gió, ta cùng đón ngày mai. Ta từng nghe sau cơn mưa là trời sẽ nắng lại. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Khi ai ta về một nhà, khép đôi mi chung một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi ai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau alo, một em ơi, đang lái xe chuẩn bị ra về. 10 tiếng mệt mỏi sau lưng muốn kể với em ngày dài ghê. Công trường nắng gió bụi bặm làm anh mỏi như kẻ đôi vai. Những chuyện nhỏ to công việc vẫn còn văng vẳng ở bên tai. Nè anh hôm nay anh có thể về về nhà sớm hơn. Buổi tối hôm nay có món anh thích cả nhà chưa cơm. Em ơi hôm nay anh phải về muộn, đang vội đến phòng thu. Bản tin thời sự và mic test vẫn còn đang ngấp ngủ. Anh biết từ khi lấy em anh chẳng mấy khi phụ em được việc nhà. Cuối tuần bận đi quất họ cũng chẳng cùng em được chuyện gần xa. Đêm ngày lo viết câu hát vì người ta từ hơi bao đồng. Đi diễn chỗ này chỗ kia tối về với em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em vì những tháng ngày qua em đã đến bên anh. Và cảm ơn em đã là hậu phương trong ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì những tối em thức muộn nhịn đói chờ cơm. Anh rất yêu em và con bài này anh xin viết tặng hai mẹ con. Yo. Khi ai ta về một nhà, khép đôi mi chung một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi ai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau anh biết một khi lấy em anh chẳng mấy khi phụ em. Khi ai ta về một nhà, khép đôi mi chung một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Khi hai ta về một nhà, khép đôi mi chung một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giấc.